Chiếc máy bay đã gặp sự cố và bốc cháy dữ dội. Người mẹ đã thả đứa con xuống biển để mong sao có một phép màu đến với đứa con bé bỏng của mình. Và thật may mắn, bé con đã được một chú cá mập cứu sống. Chú cá mập nuôi dưỡng đứa bé ở trên bờ biển, chăm sóc nó. Và chú cũng rất là thông minh, đã viết một tín hiệu trên bãi cát SOS để mong sao có một chiếc máy bay nào ngang qua có thể cứu giúp đứa bé. Và thật là may mắn đã có một chuyên cơ nhìn thấy, và chú bé đã được ngồi lên chuyên cơ vào và đưa vào đồn cảnh sát. Ở đây đồn cảnh sát đã liên hệ được với cha của đứa bé. Người cha đã đến đón đứa bé và mang về nuôi dưỡng. Ở đây hai cha con đã ngồi rất là buồn bên nấm mồ của người mẹ, và chú bé đã nhớ lại cái khoảnh khắc mà người mẹ đã hy sinh để bảo vệ mình.